GDP Việt Nam tăng trưởng mạnh tới 7% trong năm 2024. Xuất nhập khẩu đạt mốc kỷ lục gần 800 tỷ. 2024, năm của vàng. Vàng SJC vượt mốc 92 triệu đồng một lượng. Doanh số đột phá, VinFast trở thành thương hiệu ô tô bán chạy số 1 tại Việt Nam. Thị trường chứng khoán biến động khó lường, VN Index nhiều lần thử thách mốc 1.300 điểm bất thành. Bất động sản chứng kiến biến động mạnh về giá đất, hơn 100 triệu đồng một mét vuông tại huyện Thanh Oai, 133 triệu đồng tại huyện Hoài Đức, tới 30 tỷ đồng một mét vuông tại huyện Sóc Sơn. Chào tạm biệt 2024, chúc bạn năm mới vạn sự như ý, tỷ sự như mơ. Cùng TOPI hướng tới hiện thực hóa mục tiêu tự do tài chính nhé. Còn giờ, hãy nhìn lại hành trình tài chính 2024 của mình với tính năng TOPI Rewind 2024 duy nhất trên ứng dụng TOPI thôi nào.